Gần tới giờ ăn rồi con cầm cái chén vậy đó hả? Hả? Trưa nay nhịn đói nha, không cho ăn nha. Biết có cho ăn không mà cầm cái chén vậy? Hả? Cầm chén gì hoài đó ha. Nha. Nói vậy đó, cầm hoài vậy đó, nào cho ăn thôi à. Nói gì lải nhải vậy? Hả? Két. Nãy giờ cầm cái chén mà chưa chịu buông nữa hả con? Hả? Thường là mẹ cho ăn cơm bằng cái chén sành mà, đâu phải cái chén này đâu mà cứ cầm xin hoài à. Hả? Cho ăn bằng cái chén sành mà. Dục xuống đi con. Dục xuống đi. Ngon quá ha, ăn cơm ngon quá ha. Nó đòi ăn cơm không à. Nha, cho ăn gạo không ăn đâu, ăn cơm mới chịu. Nha. Ăn đi, lắng tay nghe cái gì. Hả? Ăn đi con. No phải không? No mới trèo lên đó ha. Sao? Hả? Nói gì vậy? Hả? Cái này đưa vô nhà rồi nãy giờ đứng nói chuyện nói gì lải nhải à, nó lớn lên coi. Đưa cái mặt qua đây coi, làm gì né hoài vậy? Hả? Không cho quay phim hả? Không cho quay phim hả? Két. Cái không cho quay phim phải không? Phải không? Cho quay phim cái coi. Đưa cái mặt qua coi làm gì nó né nãy giờ kìa. Hả? Có quậy không? Cái có quậy không? Quay phim rồi quay mặt chỗ khác là sao? Hả? Cái quậy phải không? Sao? Cho mẹ gà đầu cái nha. Nha. Mưa gió đưa con vô nhà đó phải không? Sợ con ướt nè, đưa con vô nhà nè. Quay cái mặt cho quay phim cái coi, lạnh gì né né hoài vậy? Hả? Gà đầu cái coi. Cho gà đầu nha. Nha. Đó, quay phim đó mà nó cứ né né hoài à. Rồi con. Bi. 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 Hai thằng bay. Rồi đứng lên nè, mẹ cho ăn nè. Ăn từ từ. Két múa. Nè, múa đi rồi cho ăn. Két, múa. Múa, múa. Con nó lì rồi. Bi, mẹ cho Bi ăn nè, mẹ cho Bi ăn. Bi phóng lên đi. Rồi con Két nè. Nè Bi nè Bi. Nè Bi nè. Bi nè. Nè Bi. Nè Bi ăn nè.